Mạng y tế, vì sức khỏe cộng đồng. Chào bạn, bạn đang nghe audio chuyên mục thẩm mỹ trên website mạng y tế.vn. 3 giai đoạn phục hồi vóc dáng sau sinh. Sau sinh, vóc dáng chị em hoàn toàn thay đổi, các số đo 3 vòng trở nên xa lạ. Sau đây là cách chăm sóc sau sinh nhằm giúp cho cơ thể nhanh chóng trở về trạng thái như xưa theo 3 giai đoạn. Giai đoạn thứ nhất. Giai đoạn này kéo dài trong 4 tuần lễ đầu tiên sau khi sinh gọi là giai đoạn ở cữ. Trong thời gian này, cơ quan sinh dục của người mẹ thay đổi nhiều, phục hồi cũng nhanh nhất. Chị em phụ nữ cần chú ý đến những vấn đề sau. Giữ cho cơ thể sạch sẽ, nhất là vệ sinh âm hộ sạch sẽ bằng cách dùng các dung dịch vệ sinh phụ nữ như Lactalis FH. Ginoformin pha loãng trong nước đun sôi để nguội dùng để rửa vùng âm hộ và tầng sinh môn ở bên ngoài, luôn giữ khô thoáng, đề phòng viêm nhiễm sau khi sinh. Nên tắm vào buổi sáng hay buổi chiều. Tránh tắm tối và đêm, không nên ngâm mình trong nước, tắm nước ấm, tránh tắm nước lạnh. Nhiệt độ trong phòng phải thích hợp. Vì có em bé nên nhiệt độ phòng trung bình 26 đến 28 độ C. Tốt nhất nên dùng khí trời nên mở rộng các cửa sổ để thoáng khí. Chăm sóc tốt bầu vú. Mỗi khi cho bé bú cần lau sạch bầu vú và nặn bỏ giọt sữa đầu. Cố gắng cho bé bú hết bầu vú bên này rồi sang bầu vú bên đối diện. Không nên cho bé bú lưng chừng vì tuyến vú sẽ không tiết ra sữa nhiều mà còn làm tăng nguy cơ cương sữa, dễ dưa đến tắc tuyến sữa. Vệ sinh bầu vú sau mỗi lần cho bé bú bằng nước ấm, luôn giữ sạch và khô bầu vú. Nghỉ ngơi hoàn toàn không làm việc, để phục hồi cơ thể. Ăn uống, trải qua quá trình vượt cạn thành công. Sức lực cơ thể có phần bị hao hụt do mất máu trong lúc sinh. Do mệt và mất sức trong lúc chuyển dạ. Việc bổ sức khỏe là rất cần thiết, nhất là trong giai đoạn này. Cần cung cấp nhiều chất đạm như thịt nạc heo, thịt bò, trứng sữa, thức ăn nấu chín và ăn nhiều thức ăn có rau xanh và trái cây chín. Không ăn thức ăn sống, lạnh và tanh. Tinh thần vui vẻ, tránh kích thích thần kinh. Ở giai đoạn này rất cần sự hỗ trợ của người chồng và gia đình, cần quan tâm và chăm sóc ân cần. Đối với chị em sinh thường hay sinh mổ có thể giữ dáng. Tránh xệ bụng bằng cách nịt bụng bằng vải thun hay cotton vào tuần lễ thứ 2 sau sinh. Băng nịt bụng có chiều ngang khoảng 15 đến 20 cm. Chú ý khi nịt bụng không nên quá chặt vì gây tức bụng và khó thở. Băng vừa phải cảm giác dễ chịu thoải mái. Giải trí, nghe nhạc, xem phim hài rất tốt. Tránh xem phim hành động hay những bộ phim tình cảm nhiều tập vì nó khiến chị em phụ nữ những lo lắng ở mỗi bộ phim. Điều này không tốt cho bà mẹ đang cho con bú. Tập luyện cơ thể. Có thể đi bộ nhẹ nhàng vào tuần lễ thứ 2 trở đi. Tránh nằm nhiều vì có thể gây bế sản dịch. Tập thể dục với những động tác nhẹ nhàng vào buổi sáng khi mặt trời mọc. Nên kết hợp tắm nắng cho bé khoảng thời gian 30 phút. Giai đoạn này không nên quan hệ tình dục. Vì con sản dịch tử cung còn lớn, cổ tử cung còn hé mở, tầng sinh môn chỗ vết may chưa lành hẳn. Giai đoạn 2. Giai đoạn này kéo dài khoảng 4-6 tuần sau khi sinh. Những thay đổi về mặt giải phẫu và sinh lý trong thời kỳ mang thai và sinh nở cũng như sự thay đổi. Toàn bộ các bộ phận trong cơ thể cơ bản sẽ phục hồi trở lại bình thường trong giai đoạn này. Vì vậy, ở giai đoạn này, chị em phụ nữ cần chú ý vấn đề sau. Vệ sinh toàn thân và bộ phận sinh dục luôn sạch sẽ, băng khô ráo. Duy trì cho con bú ngày đêm. Giai đoạn này bé bú nhiều hơn so với giai đoạn đầu. Trung bình mỗi 2 giờ bé bú một lần, lượng sữa 80 đến 100 ml. Để có đủ sữa mẹ cho bé bú, mẹ cần ăn uống đầy đủ dinh dưỡng. Ngoài 3 bữa chính là sáng, trưa và chiều, cần ăn xen kẽ giữa các bữa chính như ăn phở, hủ tiếu, bánh canh hay uống 1 ly sữa, trái cây chín. Ở giai đoạn này cần được nghỉ ngơi, làm việc nhẹ. Cần ngủ đủ giấc trung bình mỗi ngày 8 đến 10 tiếng. Buổi trưa khoảng 2 tiếng. Đêm thì 8 tiếng. Để cơ thể lấy lại sức khỏe cũng như thay đổi giải phẫu và sinh lý được trở lại ban đầu. Hoạt động rèn luyện thân thể, có thể đi bộ nhẹ nhàng mỗi ngày khoảng 30 phút. Cần tạm ngừng chơi các môn bơi, cầu lông, môn chạy, thể dục nhịp điệu. Vì cơ thể đang trở về trạng thái ban đầu, nếu hoạt động quá mức sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe.
Vẫn duy trì băng nịt bụng hàng ngày. Ban đêm nên tháo nịt để cho cơ thể điều hòa nhịp thở cũng như nằm nghỉ được thoải mái. Sau 4 tuần lễ, chị em phụ nữ cần đi tái khám về sản phụ khoa. Đánh giá vết may tầng sinh môn hay vết mổ sinh cũng như siêu âm tổng quát. Để có kế hoạch ngừa thai sau sinh theo sự tư vấn của bác sĩ chuyên khoa. Đồng thời bé cũng được đi khám để đánh giá sức khỏe về cân nặng và chiều dài. Chuẩn bị tiêm ngừa theo lịch quy định. Giai đoạn thứ 3, giai đoạn từ 6 tuần trở đi đến 1 năm sau khi sinh. Sau khi sinh 8 tuần cơ thể người phụ nữ đã hoàn toàn phục hồi. Người phụ nữ có thể lao động sinh hoạt, làm việc bình thường, vợ chồng có thể quan hệ tình dục trở lại. Tuy nhiên, đây vẫn là thời kỳ người mẹ cho con bú nên trong mọi hoạt động ăn uống người mẹ cần giữ gìn sức khỏe và bảo vệ nguồn sữa và một số điểm cần lưu ý. Duy trì chế độ nghỉ ngơi, thời gian làm việc trung bình 6 đến 8 tiếng. Tránh thức khuya và làm việc trong môi trường độc hại, công việc nặng nhọc, đòi hỏi phải gắng sức. Giai đoạn này bắt đầu có kinh trở lại. Việc ngừa thai là điều cần thiết vì để có thời gian chăm sóc cho bé và phục hồi sức khỏe. Tùy theo điều kiện kinh tế, thời gian và sự phù hợp của cơ thể mà chị em lựa chọn phương pháp ngừa thai như đặt vòng tránh thai, uống thuốc ngừa thai. Vẫn duy trì băng nịt bụng trong thời gian trung bình 3 tháng. Giúp cho cơ thể phần bụng được vững chắc không bị sệ. Chỉ nên duy trì vào ban ngày khi hoạt động làm việc. Ban đêm nên tháo ra giúp cho hô hấp và tuần hoàn được lưu thông tốt. Tập luyện và thể dục thể thao. Giai đoạn này trở đi, cơ thể đã hoàn toàn hồi phục, vóc dáng thân hình đã trở về như xưa. Chị em phụ nữ có thể tham gia các môn thể dục, thể thao mà mình yêu thích. Chú ý tránh các môn thể thao mạo hiểm. Môn thể thao gắng sức vì nó có ảnh hưởng đến sức khỏe và việc cho bé bú mẹ. Cần tiêm ngừa cho bé đầy đủ đúng theo lịch đã quy định trong sổ sức khỏe của bé. Bác sĩ chuyên khoa 2, Nguyễn Hữu Thuận. Nội dung bài viết đến đây là kết thúc. Nếu bạn có thắc mắc, câu hỏi gì xin hãy chia sẻ bình luận bên dưới bài viết này. Mời bạn hãy đăng ký kênh Mạng Y tế, chia sẻ bài viết này tới bạn bè và theo dõi thêm những audio tiếp theo. Hy vọng bài viết này sẽ đem lại cho bạn nhiều điều bổ ích. Chúc bạn luôn mạnh khỏe.